Bạn đang cầm 100 triệu ném qua cửa sổ mà không hề hay biết. Hầu hết người mới làm YouTube đều cháy túi và bỏ cuộc chỉ sau 3 tháng vì dính phải tử huyệt này. Đừng để tiền mồ hôi nước mắt ra đi vô ích. Hãy xem video này để biết cách lọt vào top 1% những người sống sót và kiếm tiền thật sự. Có một bí mật tàn khốc về thế giới ngầm của những người kiếm tiền online mà chưa có bất kỳ một người thầy nào ngoài kia dám nói thẳng vào mặt bạn. Đó là ranh giới giữa một kẻ thất bại nợ nần chồng chất và một triệu phú đô la tự thân trên Internet. Thực ra, mỏng manh hơn bạn nghĩ rất nhiều. Nó chỉ cách nhau đúng một khoảnh khắc của sự giác ngộ. Nếu bạn đang ngây thơ tin vào những lời đường mật về việc đổi đời chỉ sau một đêm, hay những tấm bánh vẽ về thu nhập thụ động nhàn hạ, thì video này chính là gáo nước lạnh cần thiết, tát thẳng vào sự ảo tưởng đó, để kéo bạn trở về mặt đất, trước khi bạn mất trắng tất cả vốn liếng và niềm tin. Nếu bạn cảm thấy tò mò về sự thật trần trụi này, và muốn là người đi đến cùng của sự thật, hãy nhấn ngay nút đăng ký kênh ở bên dưới, để tiếp thêm động lực cho mình tiếp tục bóc trần những góc khuất gai góc nhất của nghề làm YouTube trong những video tiếp theo. Xin chào những người anh em thiện lành. Chào mừng mọi người đã đến với một chủ đề mà mình tin rằng sẽ chạm đến tận đáy lòng của rất nhiều người đang loay hoay tìm đường khởi nghiệp. Chúng ta thường nghe rả rích bên tai những câu chuyện cổ tích thời hiện đại, kiểu như chàng trai 20 tuổi kiếm ngàn đô mỗi tháng chỉ nhờ đăng video, hay cô gái văn phòng bỏ việc để sống cuộc đời tự do tài chính nhờ Internet. Những câu chuyện đó không sai, nhưng nó là một nửa sự thật nguy hiểm. Nó giống như phần nổi của tảng băng chìm, lấp lánh và hào nhoáng, khiến cho khái niệm làm giàu nhanh trở thành một thứ thuốc phiện cực mạnh, mê hoặc tâm trí của những người mới bắt đầu, khiến họ lao vào như những con thiêu thân. Nhưng thực tế thì sao? Thực tế là một bức tranh với gam màu xám xịt mà ít ai đủ can đảm để nhìn vào. Làm giàu nhanh trên nền tảng này là một điều cực kỳ viễn vông, nếu không muốn nói là hoang đường. Bạn phải chấp nhận một sự thật phũ phàng rằng khi bạn bắt đầu dấn thân vào con đường xây dựng một đế chế nội dung, đặc biệt là những kênh không lộ mặt, bạn sẽ phải đối diện với sự cô đơn đến cùng cực. Sẽ có những người làm quần quật suốt 3 tháng, 4 tháng, thậm chí là cả năm trời ròng rã, mà không nhìn thấy bất kỳ một kết quả nào khả quan. Đó là những đêm thức trắng mò mẫm từng khung hình, viết từng dòng kịch bản trong sự im lặng của 4 bức tường, nhưng khi đăng lên thì chỉ nhận lại sự thờ ơ của đám đông. Chỉ có vài lượt xem lèo tèo, mà đa phần trong số đó lại là chính bạn tự bấm vào xem để tự an ủi mình. Trong giai đoạn sa mạc khô cằn đó, đừng nói đến chuyện kiếm ngàn đô. Ngay cả việc kiếm nổi 1 triệu đồng để mua gạo, để húp cháo qua ngày, cũng là một nhiệm vụ bất khả thi. Đó là giai đoạn thử thách nghiệt ngã nhất mà vũ trụ đặt ra để lọc bớt những kẻ mộng mơ thiếu bản lĩnh. Hầu hết, xin nhắc lại là 99% mọi người sẽ bỏ cuộc chính vào cái thời điểm đen tối này, khi mà niềm tin bị bào mòn và áp lực cơm áo gạo tiền đè nặng lên vai. Họ rời bỏ cuộc chơi trong sự cay đắng và mang theo nỗi hậm hực rằng YouTube là lừa đảo, là khó ăn, là sân chơi chỉ dành cho người may mắn. Tuy nhiên, điều kỳ diệu của cuộc chơi này lại nằm ở quy luật của sự bùng nổ phi tuyến tính. Hãy tưởng tượng công việc này giống như việc bạn trồng một cây tre vậy. Suốt một thời gian dài đằng đẵng, bạn tưới nước bón phân, nhưng chẳng thấy gì nhú lên mặt đất. Nhưng thực ra bộ rễ của nó đang âm thầm cắm sâu vào lòng đất để chuẩn bị cho một sự trỗi dậy mạnh mẽ. Đến một thời điểm bùng phát, hay người ta gọi là điểm tipping point, thì thu nhập của bạn sẽ không tăng nhích từng chút một nữa, mà nó sẽ dựng đứng lên như một vách núi. Lúc đó, con số vài trăm đô, thậm chí vài ngàn đô la chảy vào tài khoản mỗi ngày là chuyện hoàn toàn có thật. Và nó diễn ra nhanh đến mức khiến bạn phải chóng mặt. Đó là phần thưởng xứng đáng dành cho 1% những người lì đòn nhất, những người dám chấp nhận tư duy làm giàu chậm, để xây dựng một nền móng vững chắc thay vì chạy theo những ảo ảnh phù du. Vì vậy, để lọt vào nhóm 1% tinh hoa này, bạn buộc phải đập bỏ tư duy ăn xổi, chấp nhận những ngày tháng húp cháo để nuôi dưỡng một giấc mơ lớn hơn. Và để kết thúc phần mở đầu đầy trăn trở này, mình muốn cùng các bạn thực hiện một bài test nhỏ về tư duy. Hãy suy ngẫm thật kỹ trước khi trả lời nhé, vì nó quyết định vị thế của bạn sau này. Nếu ngay bây giờ có một bụt hiện lên
và cho bạn hai sự lựa chọn. Bạn nhận ngay 50 triệu đồng tiền mặt và tiêu xài thoải mái trong tháng này. Nhưng tháng sau, bạn lại quay về con số không tròn trĩnh và tiếp tục lo lắng về tiền bạc. B. Bạn chấp nhận làm không công, thậm chí chịu đói chịu khổ trong 6 tháng liên tục để xây dựng một cỗ máy kiếm tiền. Và sau 6 tháng đó, cỗ máy này sẽ đều đặn mang về cho bạn 50 triệu mỗi tháng, mãi mãi về sau. Bạn sẽ chọn phương án nào? Hãy thành thật với chính mình và comment chữ cái A hoặc B xuống phần bình luận ngay bên dưới video này. Đừng ngại chia sẻ quan điểm của bạn, vì cách bạn chọn chính là tấm gương phản chiếu tương lai tài chính của bạn sau này. Sau khi chúng ta đã đả thông tư tưởng và xác định được tâm thế của một người làm giàu chậm, thì ngay bây giờ, chúng ta phải đối mặt với một tử huyệt thứ hai. Đây là cái bẫy ngọt ngào nhất, êm ái nhất, nhưng cũng là nơi chôn vùi nhiều giấc mơ khởi nghiệp nhất. Đó là tư duy thuê ngoài, hay còn gọi là outsourcing, khi bản thân chưa có gì trong tay ngoài tiền và sự ảo tưởng. Rất nhiều bạn bước chân vào cuộc chơi này với tâm thế của một ông chủ nửa mùa. Bạn nghe đâu đó những lời đường mật từ các khóa học làm giàu rằng hãy làm việc thông minh hơn, chứ đừng làm việc chăm chỉ hơn, rằng hãy dùng tiền để mua thời gian của người khác. Thế là, ngay từ những ngày đầu tiên, khi cái kênh YouTube còn chưa có hình hài, bạn đã vội vàng lên các hội nhóm, lên các trang tuyển dụng để tìm người viết kịch bản, tìm giọng đọc hay, tìm người dựng video chuyên nghiệp. Bạn vẽ ra một viễn cảnh tuyệt đẹp rằng mình chỉ cần bỏ tiền ra, rung đùi uống cà phê và đợi bộ máy đó vận hành trơn tru để mang về hàng ngàn đô la mỗi tháng. Nhưng hãy tỉnh lại đi, đó là một sai lầm chết người. Tại sao mình lại nói nặng lời như vậy? Bởi vì khi bạn chưa từng tự tay nhào nặn ra một video, việc bạn giao phó toàn bộ quy trình cho người khác chẳng khác nào bạn sinh con ra mà lại quăng ngay cho bảo mẫu nuôi dưỡng vậy. Bạn sẽ không bao giờ có được sự kết nối thiêng liêng với đứa con tinh thần của mình. Bạn không hiểu nó cần gì, không biết tại sao nó lại khóc, không biết làm thế nào để nó cười. Đối với một kênh YouTube cũng vậy, khi bạn thuê ngoài ngay từ đầu, bạn sẽ trở nên rỗng tuếch về kiến thức vận hành. Bạn giống như một người cưỡi ngựa xem hoa, đi trên lưng ngựa thì thấy oai phong đấy, nhưng thực chất bạn chẳng kiểm soát được con ngựa đó sẽ chạy về đâu. Hãy thử tưởng tượng, khi bạn nhận về một video từ người làm thuê, bạn dựa vào tiêu chuẩn nào để đánh giá nó là hay dở? Bạn không biết viết kịch bản, làm sao bạn biết cấu trúc câu chuyện đó có đủ sức giữ chân khán giả hay không? Hay chỉ là những dòng chữ vô hồn sáo rỗng? Bạn không biết dựng phim, làm sao bạn biết nhịp điệu cắt ghép đó đã đủ dồn dập để kích thích cảm xúc người xem, hay nó đang lê thê buồn ngủ? Khi video đăng lên và thất bại thảm hại, không có lượt xem, bạn sẽ đổ lỗi cho ai? Bạn sẽ trách người làm thuê không có tâm hay trách thuật toán YouTube khắc nghiệt? Thực ra, lỗi nằm ở chính bạn. Vì bạn không có nghề nên bạn không thể quản trị được chất lượng và bạn trở thành nạn nhân của chính sự thiếu hiểu biết của mình. Hơn nữa, việc thuê ngoài khi chưa có dòng tiền là con đường ngắn nhất dẫn đến sự phá sản về niềm tin. Bạn đang đánh cược số vốn ít ỏi của mình vào một ván bài may rủi mà phần thua nắm chắc trong tay. Bạn cứ ngỡ mình đang đầu tư, nhưng thực chất là bạn đang nướng tiền. Cảm giác nhìn tài khoản vơi đi mỗi ngày sau mỗi lần chuyển khoản cho nhân sự, trong khi kênh thì vẫn im lìm như một ngôi nhà hoang. Nó kinh khủng lắm. Nó sẽ bào mòn ý chí chiến đấu của bạn nhanh hơn bất kỳ lời chê bai nào. Và khi tiền hết, cũng là lúc bạn buông xuôi, bỏ lại sau lưng một đống tro tàn và sự hậm hực. Vậy nên, trước khi nghĩ đến việc làm ông chủ chỉ tay 5 ngón, hãy học cách làm một người thợ lành nghề. Hãy để đôi tay mình lấm lem bùn đất, vì chỉ có như thế, bạn mới xây được một tòa lâu đài vững chãi trên nền tảng số này. Nếu như ở phần trước, chúng ta đã nói về tư duy sai lầm trong việc quản trị con người, thì ở phần này, hãy cùng nhau ngồi xuống, lấy giấy bút ra và làm một bài toán kinh tế song phẳng với nhau. Đây là lúc chúng ta phải nhìn thẳng vào sự tàn nhẫn của những con số biết nói và không bao giờ biết nói dối. Đừng để cảm xúc đánh lừa rằng bạn sắp giàu. Hãy để toán học chứng minh cho bạn thấy rủi ro mà bạn đang gánh chịu lớn đến mức nào. Để có thể chính thức kiếm được tiền từ quảng cáo, hay còn gọi là tham gia chương trình đối tác của YouTube, bạn cần phải vượt qua một cánh cổng sắt với những điều kiện vô cùng khắt khe. Đó là 1.000 người đăng ký và 4.000 giờ xem công khai hợp lệ, hoặc 10 triệu lượt xem đối với video ngắn trong vòng 90 ngày. Nghe qua thì có vẻ đơn giản, nhưng đối với một người mới bắt đầu từ con số không tròn trĩnh, không danh tiếng,
không cộng đồng, thì đây thực sự là một ngọn núi khổng lồ. Để một người lạ mặt chịu dừng lại xem video của bạn đã khó, để họ xem hết và nhấn nút đăng ký lại càng khó hơn gấp bội lần. Theo thống kê thực tế từ hàng ngàn kênh YouTube mà mình đã quan sát và phân tích, để chạm được đến cột mốc bật kiếm tiền này, trung bình một kênh mới cần phải sản xuất và đăng tải đều đặn từ 30 đến 50 video dài với chất lượng ổn định. Xin nhắc lại là 30 đến 50 video. Đây là cuộc chơi của sự bền bỉ và số lượng, không phải cuộc chơi của một vài video may mắn. Vậy bây giờ, hãy áp dụng bài toán thuê ngoài mà bạn đang ấp ủ vào con số này xem sao. Nếu bạn thuê ngoài toàn bộ các khâu, từ kịch bản, giọng đọc cho đến dựng phim, thiết kế hình ảnh, thì chi phí tối thiểu để cho ra đời một video ở mức chấp nhận được trên thị trường hiện nay sẽ dao động từ 1 triệu đến 2 triệu đồng. Một con số không hề nhỏ. Và nếu chúng ta nhân con số này lên với lộ trình 50 video cần thiết để đạt điều kiện bật kiếm tiền, thì tổng số vốn bạn phải bỏ ra sẽ nằm trong khoảng từ 50 triệu đến 100 triệu đồng. Hãy dừng lại một chút và hít thở thật sâu. 50 triệu đến 100 triệu đồng. Đối với một doanh nghiệp lớn, đó có thể chỉ là chi phí marketing vặt vãnh. Nhưng đối với một cá nhân, một người đang đi làm công ăn lương tích cóp từng đồng, hay một bạn sinh viên đang ấp ủ giấc mơ khởi nghiệp, thì đó là cả một gia tài. Đó là tiền mồ hôi nước mắt, là tiền tiết kiệm trong nhiều năm trời. Bạn có cam tâm mang số tiền đó ra để đốt vào một canh bạc mà tỷ lệ thắng chưa đến 1% không? Bởi vì hãy nhớ rằng, YouTube không quan tâm bạn đã chi bao nhiêu tiền cho video đó. Thuật toán YouTube cực kỳ lạnh lùng và công bằng. Nó chỉ quan tâm đến việc khán giả có ở lại xem video của bạn hay không mà thôi. Bạn có thể chi 5 triệu cho một video, nhưng nội dung nhạt nhẽo, khán giả rời đi sau 30 giây, thì video đó vẫn chết như thường. Sự nguy hiểm của việc đốt tiền này không chỉ nằm ở khía cạnh tài chính, mà nó còn hủy hoại tâm lý của bạn một cách tàn bạo. Khi bạn bỏ ra 100 triệu, kỳ vọng của bạn sẽ bị đẩy lên cao ngút trời. Bạn sẽ canh cánh bên cái màn hình máy tính F5 liên tục để xem lượt view nhảy múa. Và khi thực tế phũ phàng tát vào mặt bạn, khi view không lên, sub không tăng, tiền thì cứ đội nón ra đi, bạn sẽ rơi vào trạng thái hoảng loạn và ức chế tột độ. Bạn sẽ bắt đầu nghi ngờ bản thân, nghi ngờ nền tảng, và cuối cùng là bỏ cuộc trong sự tiếc nuối và dằn vặt. Đó chính là cái giá quá đắt cho chiến thuật lấy tiền đè người mà không hiểu luật trời. Vậy nên, hãy cất ví tiền của mình đi. Vì trong giai đoạn khởi đầu này, thứ bạn cần đầu tư không phải là tiền bạc, mà là mồ hôi và chất xám của chính mình. Vậy thì, đứng trước bờ vực của sự rủi ro tài chính đó, đâu là chiếc phao cứu sinh, đâu là chiến lược khôn ngoan nhất để một người mới có thể tồn tại và vươn lên mạnh mẽ? Câu trả lời nằm ở hai chữ: dấn thân. Thay vì ảo tưởng về việc dùng tiền để mua sự nhàn hạ, bạn buộc phải chấp nhận xắn tay áo lên, lăn xả vào từng ngóc ngách nhỏ nhất của công việc này. Đây không phải là lời khuyên sáo rỗng về sự chăm chỉ, mà là chiến thuật sinh tồn bắt buộc. Bạn phải tự mình là người viết, nên những dòng kịch bản đầu tiên, tự mình cắt ghép từng khung hình, tự mình thiết kế từng cái ảnh bìa. Có thể, những sản phẩm đầu tay của bạn sẽ rất ngô nghê, vụng về và thiếu chuyên nghiệp. Nhưng đừng sợ, chính sự vụng về đó là những bài học đắt giá nhất mà không trường lớp nào dạy được. Khi bạn tự tay làm, bạn sẽ bắt đầu cảm nhận được nhịp thở của thị trường. Bạn sẽ hiểu tại sao khán giả lại rời đi ở giây thứ 30. Tại sao cái tiêu đề này lại hút khách, còn cái kia thì không. Quan trọng hơn, việc tự làm giúp bạn mài giũa tư duy của một người làm nghề thực thụ. Sau này, khi kênh đã lớn mạnh và có dòng tiền, lúc đó bạn mới bắt đầu thuê nhân sự. Khi ấy, vì bạn đã từng trải qua tất cả, bạn sẽ biết cách nhìn người, biết cách giao việc. Và quan trọng nhất là không ai có thể qua mặt được bạn. Bạn sẽ trở thành một người thuyền trưởng am hiểu từng con ốc vít trên con tàu của mình, chứ không phải một ông chủ bù nhìn chỉ biết chi tiền. Và khi đã nắm vững tay nghề, chúng ta phải giải quyết ngay bài toán dòng tiền để nuôi sống đam mê. Một sai lầm kinh điển mà hầu hết mọi người mắc phải là ngồi há miệng chờ sung, đợi YouTube trả tiền quảng cáo. Đó là tư duy của kẻ làm thuê thụ động. Hãy nhớ rằng, YouTube chỉ trả tiền cho bạn khi bạn có hàng triệu lượt xem. Nhưng bạn hoàn toàn có thể kiếm tiền ngay cả khi kênh chỉ lèo tèo vài trăm lượt xem, nếu biết tận dụng đòn bẩy, tiếp thị liên kết
hay còn gọi là affiliate marketing. Chiến thuật ở đây là đứng trên vai người khổng lồ. Đừng cố gắng sáng tạo ra một sản phẩm mới toanh khi bạn chưa có tên tuổi. Hãy len lỏi vào những kênh lớn của đối thủ cạnh tranh trong cùng ngách với bạn. Hãy soi thật kỹ xem họ đang làm gì. Vào phần mô tả video của họ, xem họ đang để đường link giới thiệu sản phẩm gì. Đó có thể là một cuốn sách, một bộ mic thu âm hay một khóa học online. Nếu họ bán được, nghĩa là khán giả của ngách này đang có nhu cầu đó. Việc của bạn là tìm nguồn sản phẩm tương tự, đăng ký làm đối tác tiếp thị và khéo léo lồng ghép đường link đó vào video và phần mô tả của chính mình. Sức mạnh của chiến lược này nằm ở chỗ nó giúp bạn kiếm tiền từ chính những lượt truy cập ít ỏi ban đầu. Giả sử video của bạn chỉ có 1.000 lượt xem, con số quá nhỏ để YouTube trả tiền quảng cáo cho bạn. Nhưng trong 1.000 người đó, nếu có 50 người quan tâm đến sản phẩm bạn giới thiệu và chỉ cần 5 người quyết định mua hàng, bạn đã có ngay một khoản hoa hồng vài trăm ngàn, thậm chí cả triệu đồng. Số tiền đó tuy không giúp bạn giàu ngay lập tức, nhưng nó là nguồn nước mát lành giữa sa mạc khô hạn, giúp bạn có tiền trả tiền điện, tiền mạng và quan trọng nhất là niềm tin để tiếp tục sản xuất video tiếp theo. Đó chính là cách lấy ngắn nuôi dài thông minh nhất, biến mỗi video trở thành một cỗ máy bán hàng tự động 24/7 cho bạn, thay vì chỉ là một công cụ giải trí đơn thuần. Cuối cùng, sau khi đã trang bị cho mình tư duy đúng, chiến lược đúng và những công cụ sắc bén, vẫn còn một rào cản vô hình nữa mà hầu hết những người làm YouTube độc lập đều vấp phải. Đó chính là sự cô đơn. Bạn phải hiểu rằng làm sáng tạo nội dung, đặc biệt là trong giai đoạn đầu chưa có thành quả, là một hành trình cực kỳ tẻ nhạt và đơn độc. Bạn làm việc với cái máy tính nhiều hơn với con người. Sẽ có những ngày bạn cảm thấy cạn kiệt ý tưởng. Những ngày thuật toán thay đổi khiến view tụt dốc không phanh. Hay những lúc bạn hoài nghi về chính con đường mình đã chọn. Nếu lúc đó bạn chỉ có một mình, ngọn lửa nhiệt huyết trong bạn sẽ rất dễ bị gió thổi tắt. Ý chí con người là hữu hạn, nhưng sức mạnh của môi trường là vô hạn. Đó là lý do tại sao mình luôn khuyên mọi người, muốn đi nhanh, hãy đi một mình. Nhưng muốn đi xa thì bắt buộc phải đi cùng nhau. Đừng cố gắng trở thành một con sói cô độc giữa thảo nguyên mênh mông này. Hãy tìm cho mình một bộ lạc, một cộng đồng những người đang cùng làm YouTube, cùng kiếm tiền online giống như bạn. Khi bạn thuộc về một tập thể, bạn sẽ được giữ lửa liên tục bởi năng lượng của những người xung quanh. Khi thấy người khác khoe kết quả thành công, bạn sẽ có thêm động lực để phấn đấu, thay vì ghen tị. Quan trọng hơn, khi tham gia vào một cộng đồng chất lượng, bạn sẽ học được những bài học vô giá từ thất bại của người khác. Trong kinh doanh, người ta gọi đó là tiết kiệm phí ngu. Thay vì tự mình lao đầu vào đá để biết nó đau, hãy nhìn vết sẹo của người đi trước để biết đường mà tránh. Chỉ cần né được một sai lầm chết người thôi, bạn đã tiết kiệm được cả tháng trời loay hoay và hàng đống tiền bạc rồi. Và nếu bạn thực sự nghiêm túc, muốn biến công việc làm YouTube này thành một sự nghiệp bền vững, chứ không chỉ là cuộc dạo chơi cưỡi ngựa xem hoa, thì việc tìm cho mình một người dẫn đường, một người thầy có tâm và có tầm là khoản đầu tư khôn ngoan nhất. Bạn hoàn toàn có thể dùng tiền để mua lại kinh nghiệm, mua lại thời gian và mua lại công thức thành công của người khác. Một chương trình huấn luyện bài bản sẽ trao cho bạn tấm bản đồ kho báu chi tiết đến từng ngã rẽ, giúp bạn đi từ điểm A đến điểm B một cách thẳng tắp, loại bỏ hoàn toàn những đường vòng không cần thiết. Đừng quên, kiến thức chỉ là sức mạnh tiềm năng, hành động mới tạo ra kết quả. Hãy bắt đầu ngay hôm nay, dù chỉ là những bước nhỏ nhất. Nếu thấy chuỗi chia sẻ này mang lại giá trị cho bạn, hãy ủng hộ mình bằng một nút like, một nút đăng ký kênh. Và đừng quên nhấn vào cái chuông để không bỏ lỡ những video tiếp theo nơi mình sẽ hướng dẫn chi tiết về kỹ thuật và công cụ. Còn bây giờ, cảm ơn bạn đã kiên nhẫn lắng nghe đến tận giây phút này. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở đỉnh vinh quang.